bỏ em vào ba lô, đưa em ra khỏi thủ đô. Mình cùng rời thành phố trên những làn khói ô tô, xây một căn nhà gỗ ở mãi xa tận ngoài ô, vứt hết những bao tô dưới chốn Hà Nội đông đúc xô bồ, gạt bỏ một viên đằng sau mình sống như là đèn vông. Về mình nuôi thêm cá, vượt qua mình trồng thêm rau, chẳng ngại điều gì đâu, nước mắt mình tự mình lau, hạnh phúc dù trước dù sau chỉ cần được có nhau.